Các bạn nhìn qua sẽ thấy là cái lồi này còn rất là mới nhá. Cái tức là cái khuôn ruột ở trong ấy, tức là như cái ấm siêu tốc này rất ít dùng. Ruột khá là mới. Đây, 2,8 lít. 3 cách rót nước đây. Các bạn sẽ tháo chiếc ốc vào bên này cho mình nhá. Đây là loại ấm nhỏ, công suất chỉ có 700W thôi. Sẽ tháo cái rãnh vòng tròn này ra để mở cái nắp bằng dưới này cho mình. Trước khi tháo bạn phải tháo hết các ốc này, đây, nó có những ốc này. Đây, ốc này. Tháo vào trước nhé. Đây các bạn nhìn thấy phần ruột bên trong của thiết bị nhá. Đây chứ phần ruột này. Lướt qua thì bạn sẽ thấy nó có cái gì ở đây. Đây bạn sẽ nhìn thấy này, đầu tiên rất đơn giản là các cái máy bình thủy đều có là một cái động cơ này. Rông san. Động cơ để bơm nước đẩy lên trên. Một cái biến áp để đổ điện giao cho cái mạch con hoạt động. Hai cái dơ le dùng để một dơ le nấu, một dơ le dùng để đun, một dơ le dùng để nấu, một dơ le dùng để giữ ấm. Đây là một cái cảm biến nhiệt. Đấy, những cái mạch cơ bản nhất của một cái bình thủy mà các bạn tháo bình nào cũng sẽ như vậy. Đây sẽ có cái mạch này. Đây nha, các bạn sẽ xem ở đây sẽ có cái mạch thì trông còn rất là mới, mình không nghĩ là cái hỏng mạch đâu. Các bạn muốn tháo tiếp thì khả năng sẽ phải tháo. Ở đây sẽ có hai con ốc ở đây, chính hai con này, tháo con này nó sẽ cho phép các bạn nhấc cái mặt này lên, cái mặt toàn bộ cái mặt khu dưới này cho phép các bạn nhấc lên, bởi vì nó đang dùng cái này để ôm xuống khu dưới thì nó sẽ tháo được sâu hơn về phần thiết kế mạch ở trong. Đây là bình còn mới nhé, nhưng mà bình cũ thì tốt nhất là các bạn khuyên các bạn là không nên sửa, bởi vì cái này mà nó cũ rồi sửa mệt lắm. Đây nha, phần lắp mình phá ra cho các bạn xem này. Đây là động cơ này. Đây phần dây lên trên này. Đây dây này, dây dùng để hệ thống điều khiển xuống khu dưới. Đấy, không làm gì rồi, đây khu trên. Bây giờ mà chết thì không, người ta sẽ tiến hành đo cái phần phần đun nhé. Và đây nó sẽ có phần dây mai so dùng để đun. Các bạn sẽ đo kiểm tra từng khu một. Đây chính là chỗ này này, này. Đây sẽ có nước giữ ấm và nước đo. Ở đây có một cái con chui tít ở phía trong này. Nó là con gọi là con gì cho bạn dễ hiểu nhỉ? Con dơ le nhiệt cũng sẽ nằm ở chỗ này. Thì cái con này muốn tháo được các bạn phải nhấc rút hẳn khu lên mới ra được luôn. Rất là kỳ công. Đây các bạn nhá, mình tháo tiếp tục cái phần nắp ra này. Đây phần nắp này. Đấy, tháo ra. Thật ra là cái ấm bình thủy này nó thuộc phân khúc giá mềm thì nó sẽ như thế này. Còn nếu mà các bạn mà tháo ở cái phân khúc cấp cao thì nó sẽ có một cái lớp phủ ở đây này, chắn rất là kỹ cho này để cho các bạn tránh tình trạng máy đơ. Tức là kiểu như là cái nhiệt nó mất ra cái khu ngoài rất là nhiều thì nó sẽ giảm được cái phần tiền điện đi. Thì lúc ban đầu chi phí có thể hơi cao một chút nhưng về sau rất là rẻ. Đấy là điểm rất hay. Ở đây nó có một cái chỗ này này, con này, con này đều là hai con cảm biến nhiệt. Đấy, để tránh tình trạng mà các bạn dùng sau đó nó bị mất nhiệt hoặc là quên nước đổ nó thấp hơn mức này thì là máy sẽ ngừng ngay. Đây là điểm rất là mạnh của cái bộ này nhá. Tránh tình trạng, tức là trang bị rất nhiều cảm biến để tránh hỏng khu dưới, tránh bị cháy phần dây mai so, dây đun này. Đấy, quan trọng cực kỳ luôn. Bây giờ mà cái bộ này các bạn sau này dùng có thể thay được cái này. Những cái này mình thấy ít chỗ họ thay lắm, không có nhiều chỗ thay. Bây giờ ta sẽ tiếp tục tháo khu dưới nhé, đo cái phần này xem nó có chết cái này không. Đến cái này là hai con chính quan trọng để vào khu này, nó mà chết thì là gắn con này lại để chạy luôn, không cần phải sửa thêm nữa. Kiểm tra sơ bộ qua thì cái phần này vẫn chạy bạn nhá. Phần này vẫn chạy này, hoạt động bình thường này. Đấy, hoạt động bình thường. Tức là trong khu này đã có điện vào trong mạch rồi. Bây giờ mình bắt đầu tiến hành tháo cái cục này. Đây là phần đun nhá. Trong nước nó gọi là cái phần đun. Cái phần này dùng để cho các bạn đun nóng hay không nó sẽ đều qua cái này, điều khiển ở chỗ này. Mình sẽ tháo hẳn bộ này ra để kiểm tra. Đây là phần nhiệt mình bóc qua bạn nhá. Đây chính là phần nhiệt mà cái chỗ đó mình nói về cái đoạn nhiệt để các bạn có thể đun nấu, tức là đun ở trong cái nồi này sẽ dùng cái nhiệt này. Đây là cái gọi là cái dây mai so. Còn nó để như thế này. Đầu vào sẽ là đầu này. Hai đầu. Đầu này đầu chung. Bên này sẽ là hai pha lửa. Pha lửa vào một bên thì sẽ là lấc đun, một bên là sẽ giữ ấm. Thì bộ này bây giờ đang bị hỏng mất nước đun rồi. Đây cái vòng này các bạn sẽ kiểm tra bằng cách này cho mình nhá.
Dùng đồng hồ đo điện để nước đo thông mạch nha, đo thông mạch. Đây chứa nước đo thông mạch, chạm vào nhau kim một keo e kêu này, một dây keo dây xanh này, một dây keo dây đỏ này. Đây, lên 69 nhá, được một bên. Tiếp tục đến dây bên này đo tiếp, không lên này, từ đã bị đứt ở bên này. Đấy, các bạn cũng phải tháo ra để sửa, nhưng mà theo mình thì tháo ra thì tỷ lệ mà thành công rất là thấp. Đây đo sang bên cạnh thế, tức là dây bên này đã bị đứt. Đây đo hẳn sát dùng dây đáy luôn cho nó yên tâm. Đây tận dưới cùng luôn này, không lên, xác nhận là đã đứt nha các bạn nhé. Đứt dây, để nóng quá đứt. Bộ này thì như mình không biết thì trên thị trường không biết là họ có bán cái bộ này rồi không. Đây nó dán đánh cả hãng luôn này, Dongsan Jibao này, 730W. Thông số họ dập trên này luôn của bộ này, nên bây giờ bảo thay cái khác mà mình không nghĩ là nó sẽ có cái bộ 730 mà sẽ thường là công suất cao hơn, khoảng 1000 đến 2000 thì chắc hơi khó. Đây này, nó báo như bị cháy chỗ này, nóng quá. Cái này bạn có thể bóc ra để xem. Bên trong nó có một lớp kiểu như là điện trở ấy. Điện trở bên họ toàn dùng kiểu này thôi, còn nếu mà hàng cao cấp thì nó mới kiểu mâm đun, nó khác một chút. Xem đến bao giờ chưa? Xem lặng xem nhiều ấy. Xem nhiều nhưng mà vẫn chưa hết. Đây các bạn nhé, ở đây mình có một cái dây may so mình vừa lấy ở một cái chỗ khác này này. Cái này các bạn sẽ tháo vào các đồ cũ ra mới có rồi, nhưng mà bình thường kiếm không có cái đồ này. Đây, tháo đồ cũ ra thì nó có cái này. Đây sẽ đo kiểm tra xem nó chạy nhé. Thế là nếu mà các bạn muốn kiếm này, khả năng bạn phải ra hàng đồng nát thì mới có. Đồng nát thì thường là toàn hỏng rồi, chứ chưa hỏng ít người ta bỏ lắm. Đây là đã xong phần mình độ thêm cho các bạn nhá. Đây mình độ thêm cái phần thay cái phần đây, cái phần kẹp này. Đây, bỏ toàn bộ phần này đi. Đã xong. Phần kẹp đã thay xong. Bây giờ ta sẽ hành đóng lắp lại nhá, và chạy thử luôn cái bộ này xem kết quả như thế nào. Vừa mới thay xong này. Để đóng lắp lại và tiến hành kẹp các dây lại như cũ, đóng cả cái lắp cũ vào để giữ đúng vị trí cho nó nhé các bạn nhé. Thay đây gọi là cái bước này gần như kiểu là các bạn thay dây mai so đun. Đấy, thế là gần như hoàn thiện. Các cái nồi, các cái liên quan đến cái bình thủy nhiệt thì hầu như nó chỉ có liên quan đến phần này là phần quan trọng nhất mà nó hay bị hỏng nhất thôi, còn những cái chỗ khác thì ít khi nó hỏng lắm. Đây là cái mạch sau khi mình đã đóng lắp lại này, thay cho nó cái dây mới này. Bây giờ các bạn sẽ đóng lại lắp lại nhá, đóng cái lắp này lại trước cho mình này. Đây nó có hai phần bắt ốc này, các bạn sẽ chú ý bắt đúng cái rãnh đây này. Bắt chặt vào đây trước này. Đấy, bắt vào đây như thế này. Bắt vào đây, bắt đây, sau đó là bắn ốc chặt lại, khóa chặt lại, xong rồi tiến hành đổ nước vào và đun thử xem bình đã hoạt động bình thường chưa.